Dạ vừa về nghe mấy anh mấy chị ơi. Từ 2 con, 3 con, 4 con, 5 con, 6 con 1 ký. Ghẹ bên em là ghẹ tươi sống, hàng thả hồ chợ oxy nha. Bao chắc từng thớ thịt luôn. Hay ở khu vực của phường Tân Ninh hoặc là ở Cung 2 thì ghé hải sản Thiên Kim Tây Ninh, Thiên Kim Cà Mau để mua ủng hộ em nha. Hoặc là nếu như mình không có thời gian á, đi á thì cứ dịp alo cho em sẽ đi giao tận nơi cho mình. Ôi, ghẹ luộc da là bao ngon luôn, bao chất lượng, thịt siêu chắc. Mấy anh chị ở Tây Ninh ghé ủng hộ em nha. Chặt luôn á, ngon ghê. Bẻ ra để làm đâu, để anh cô làm đâu. Đặt ha.